nơi xin anh hãy tha lỗi cho sai lầm đã đánh mất cả đời em khi còn tâm tối mà em thấy rõ anh hơn bởi ánh sáng cảm nhận từ tay tim là sự cảm thông lung động ở tâm hồn còn khi sáng mắt ra em dối vàng nóng càng âm mưu của người ta bắt em thủ rẫy bán chung tên thân tàn quê nghèo tay trắng là một kẻ ba giờ sống lang thang trên phố chợ giữa hè tôi quen biết đâu với người sáng cả người giống lòng nghe tôi luôn ghi nhớ tôi không phải là hạnh của cô đâu anh ơi xin anh đừng mặc cảm thân phận của anh mà làm khổ thân hai chúng mình chi nữa em phản bội tình chung anh tôi buồn lắm lẽ chưa đủ hay sao mà còn quý bỏ một chân tên còn thức giới nổi trái ngang em mới nhìn lại được lòng mình ngày xưa anh với em anh không tàn thân em sợ anh buồn nên giả bộ tính thôi và lòng tính theo năm tháng dần trôi em yêu anh yêu tâm chân tình cao quý người ta mượn bóng hình anh để lừa dối em khi em vừa nhìn thấy lại cuộc đời anh ơi đi anh tại sao anh lặng yên bàng hoàng xúc động anh hãy nói là anh là hạnh của em hay anh người em là một người giống tình phạm bồi Lan ơi em không phải là người có lỗi mà lỗi này chính anh đã gây ra anh không mặc cảm bỏ đi không tự ti để đưa mình vào bay thì hai đứa mình đâu phải cách xa nhau anh yêu em mà không hiểu hết được lòng giả của em anh Thành anh còn nhớ không ngày xưa em thường nói dù anh tàn quê hay chân thì em vẫn yêu anh đến trọn đời bây giờ ta ở trong tay em không để mất người yêu năm nào dịu nhau trên đường
ngoài.